20th Annual Vietnamese Culture Night. Chào toàn thể quý vị, em tên là Victoria Khánh Bình và em là chủ tịch của Hội Sinh viên Việt Nam tại trường đại học UCSD. Em tên là Đan Thanh và em là phó chủ tịch của Hội Sinh viên Việt Nam tại trường UCSD. Em tên là David Trần và em là trưởng ban tổ chức của đêm văn hóa của Hội Sinh viên Việt Nam tại trường đại học San Diego. Chào mừng quý vị đến với đêm văn hóa lần thứ 20 của chúng em. Để bắt đầu cho chương trình ngày hôm nay, em xin kính mời quý toàn vị cùng đứng lên để chúng ta cử hành nghi lễ chào quốc kỳ và quốc ca Việt Nam và Hoa Kỳ. Xin quý vị hãy tắt điện thoại di động. To begin our program, we'd like to invite you to stand for the national anthem. Please silence all cell phones. I'm so sorry. Lễ chào quốc kỳ quốc gia Việt Nam. Vietnamese national anthem. Lễ chào quốc kỳ Hoa Kỳ. The American national anthem. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, oh, the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare and the bombs bursting there gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does the star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Sau đây là phút mặc niệm để tưởng nhớ đến tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước, các anh hùng liệt nữ của dân tộc, các chiến sĩ và đồng bào đã bỏ mình vì lý tưởng tự do. A moment of silence to commemorate our ancestors who have built and fought for the nation, our ardent servicemen and women and civilians who have lost their lives for the ideal of freedom. Phút mặc niệm bắt đầu. The moment of silence begins.
culture of our people. Trước khi bắt đầu chương trình, chúng em xin gửi lời cảm ơn tinh thần đến gia đình các bạn, hội đoàn UCSD và các nhà bảo trợ đã ủng hộ cho đêm văn hóa lần thứ 20 của chúng em vào tối Chủ nhật này. Phương châm của Hội Sinh viên Việt Nam tại trường UCSD là luôn cố gắng gìn giữ văn hóa Việt Nam. Chúng em muốn là một nơi mà các sinh viên tại trường có thể hợp lại như một cộng đồng người Mỹ gốc Việt. Sứ mệnh của chúng em được tìm dừng trên 4 trụ cột chính: hoạt động đoàn thể, sinh hoạt cộng đồng, văn hóa và học tập. Hội của chúng em phi lợi nhuận. Đêm văn hóa này năm nay có sự tham gia của 130 học sinh tài năng, con số lớn nhất từ trước đến nay. Trong buổi tối hôm nay, chúng ta tụ họp tại đây để chia sẻ câu chuyện và văn hóa của dân tộc chúng ta. Each year, the director for the show is given the opportunity to develop the vision behind the performance. With the 40th anniversary of the Fall of Saigon this month, we really wanted to pay homage to such an important day by creating an emotional, impactful story set during that time that reaches out to both the older and younger generation. The Vietnam War is such an important event for the Vietnamese people, and in our story, we wanted to bring up consequences of the war that a lot of people don't know about, especially those that aren't Vietnamese. Last year's Culture Night dived into the unwritten stories of the journey of the Vietnamese people before the fall and after. This year, we want to dive even further into that by exploring more of the unwritten stories of these people. Mỗi năm, trưởng ban tổ chức đêm văn hóa có cơ hội để dựng lên chủ đề của chương trình. Để tưởng nhớ 40 năm tháng Tư đen, chúng ta muốn tạo nên một câu chuyện xúc động với bối cảnh dựng vào thời gian đó để kết nối hai thế hệ lớn và trẻ. Chiến tranh Việt Nam là một sự kiện trọng đại cho người Việt, và trong câu chuyện này, chúng ta muốn mang lên những hậu quả mà nhiều người không biết tới. On the calendar, April 31st does not exist. But for those affected by the war and the fall, it's a symbolic day that means everything to them. It's the day after the fall where everyone is in stasis, wondering what's going to happen next for them. It's a day that can drag them to a week, a month, a year, and even more years where there are even further stasis, simply waiting for something to happen. It's a day of consequence that can represent both darkness and despair, as well as hope and renewed life. Through this title, we hope to bring up answers to coming out of this stasis. Mặc dù ngày 31 tháng 4 không có tranh lịch, nhưng đối với những người bị ảnh hưởng của chiến tranh, thì ngày này mang biểu tượng rất lớn. Đó là nghĩ sau sự kiện 30 tháng 4, khi thời gian như ngừng lại, nó có thể kéo dài một tuần, một tháng hay nhiều năm. Đó là những ngày tháng tối tăm và đầy tuyệt vọng, nhưng đó cũng là những ngày người Việt giờ bắt đầu hy vọng vào cuộc sống mới. With that being said, we created a story here tonight that is a mix of fact and a little bit of fiction, only for the sake of storytelling and exemplifying our themes and messages. Everything we do here tonight is of utmost respect to those that have been so kind to share their stories with us, and especially those who have experienced the story we put on here tonight. Với ý tưởng đó, chúng em đã dựng nên một chương trình vừa dựa theo những câu chuyện có thật và những tình tiết tưởng tượng. Mọi thứ chúng em trình bày tối nay là để trân trọng những nhân chứng của chiến tranh đã kể lại câu chuyện này. I have been extremely privileged to have worked with so many talented, hardworking, and wonderful people. And I'm very happy and honored that you all get to see them do what they do best here tonight. Without further ado, we now present our 20th annual Vietnamese Culture Night.